Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi 41. Buổi hôm trước là mình hướng dẫn các bạn render ngoại thất cho công trình với cái HDRI đầu tiên. Đó là trời nắng trong trẻo, trời xanh, có nắng, không có ám vàng. Thì cái đó là cái setting ngoại thất Enscape có thể nói là đơn giản nhất, cũng dễ làm nhất. Chỉ cần bạn kiếm cho mình cái HDRI chuẩn là được. Cái thứ hai là giờ đây mình sẽ hướng dẫn các bạn render cái công trình ngoại thất ban đêm. Cũng không phải là ban đêm nhưng mà chiều, ban chiều. Thì để làm mình sẽ sử dụng cái công trình mà bữa trước mà render ban ngày thì mình sử dụng cho ban đêm luôn, sẵn tiện là mình sử dụng cho ban đêm luôn. Thì để mà render ngoại thất ban đêm render ngoại thất ban đêm thì bạn cần lưu ý cái gì? Những cái điểm lưu ý mà mình cần nói ở đây số 1 là đối với ban đêm thì bạn cần phải bố trí thêm đèn. Bạn có thể sử dụng cái đèn nhân tạo Spear, Spot, đèn light, đèn rectangle hay là đèn dĩa đều được, để mà trợ sáng bên trong công trình và bên ngoài công trình ngoại thất để render ban đêm. Và những công trình hai bên xung quanh bên cạnh thì mình cũng trợ sáng luôn, để cho nó đừng có tối quá là được. Còn mà trợ sáng như thế nào thì chút nữa đi về chi tiết thì mình sẽ mở lên mình hướng dẫn, là cái thứ nhất. Cái thứ hai mà để render ban đêm thì bạn cũng cần phải về vật liệu thì bạn cũng cần phải lưu ý là những cái vật liệu nào không phải cái vật liệu đó bạn làm ban ngày thì bạn giữ nguyên bạn qua bạn render ban đêm được đâu. Có thể là được, nhưng mà có thể có một số cái thì không có được. Ví dụ như khung cửa nhôm này hay là cửa sắt này, ban ngày thì bạn có để cái màu của nó tối, nhưng mà nếu bạn giữ nguyên cái màu đấy bạn qua ban đêm thì cái cửa sắt này nó sẽ tối thui có nghĩa là cái khung cửa nó sẽ tối thui thì buộc bạn phải giảm cái gam màu của nó lại, bạn cho nó sáng hơn. Tường cũng vậy, tường ví dụ như ban ngày trời nắng gắt bạn giữ cho nó cái màu sậm tối, cái màu sậm một xíu, nhưng mà nếu bạn giữ cái màu đó mà bạn render qua ban đêm thì nó sẽ rất là tối. Cho nên có thể là qua ban đêm bạn phải tăng cái màu sáng của tường lên một xíu. Nó có nghĩa là sao? Có nghĩa là những cái gam màu nào mà bạn render ban ngày bạn cảm thấy là hợp, nhưng mà nếu mà qua ban đêm mà nó tối bê tông này, gạch này, tường này, nhôm kiếm, sắt này mà nó tối thì khi mà bạn qua ban đêm bạn render thì buộc bạn phải tăng sáng cái gam màu nó lên, hoặc là bạn pha cho nó chút màu sáng lên, chứ không thôi nó qua ban đêm nó rất là tối. Nó rất là tối. Mà ban đêm của Enscape những cái vật liệu mà buồn tối nó tính không có tốt, cho nên là chúng ta buộc khi mà qua ban đêm chúng ta phải tăng sáng nó lên. Cho nên lưu ý cái chỗ màu vật liệu nha các bạn, không phải cái nào mà giữ nguyên ban ngày bạn qua ban đêm bạn render đều được đâu. Nhưng mà đa phần có một số cái vật liệu là mình phải tăng sáng nó lên. Thì mình nói lưu ý cái này thì tùy vào cái con mắt cảm quan của các bạn thôi, chứ bây giờ về vật liệu mình cũng không có hướng dẫn chi tiết ở đây nữa. Tại vì vật liệu mình đã hướng dẫn rất là nhiều bộ video rồi, tăng sáng như thế nào, pha màu như thế nào, thì các bạn xem những cái video vật liệu mà mình hướng dẫn rất là đơn giản, không có gì phức tạp cả. Là cái thứ hai bạn cần lưu ý là vật liệu. Cái thứ ba bạn cần quan tâm đó là cái HDRI. Để mà render ban đêm bạn phải kiếm cho mình cái HDRI. Ví dụ ở đây là mình sử dụng cái HDRI trong cái bộ HDRI mà cái HDRI ban ngày luôn, trong cái bộ đấy thì HDRI nó nằm ở trong cái bộ mà mình đã render cái HDRI ban ngày, và mình chọn nó là mình chọn cái này. Rồi cái HDRI mà mình hướng dẫn render ban chiều tối là mình chọn cái này. Bạn chọn cái này đều được, mấy cái bạn chọn cái nào cũng được tùy bạn. Cái này cũng đẹp này, cái này cũng đẹp. Cái này render ra màu đỏ đỏ này cũng rất là đẹp này. Cái này thì cái gam bình thường, gam ban ngày ban đêm bình thường. Cái này cũng đẹp, cái này cũng đẹp, cái này cũng đẹp. Thì tại sao mình chọn cái này? Để mà render ban đêm trong Enscape thì mình nên chọn những cái HDRI nào mà cái bầu trời của nó có sự chuyển màu, chuyển vùng. Ví dụ như nó có vùng nó có một ít mây gợn nè, một ít là vùng tối, một ít vùng sáng này. Các bạn thấy không? Đây là những cái ảnh chụp mà nó review cho mình là cái thứ nhất.
có nghĩa là sao nên chọn những cái bầu trời HDRI nào mà nó có cái độ chuyển của bầu trời, có vùng sáng vùng tối và có một chút gợn mây, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bên chọn cái HDRI nào mà vẫn còn cái mặt trời cũng được, mặt trời nó sắp lặn cũng được, hoặc là không có mặt trời như cái HDRI này cũng được. Thì ở đây mình chọn cái không có mặt trời luôn, có nghĩa là mặt trời nó tắt hẳn rồi, là cái thứ hai. Cái thứ ba nữa là bạn phải để ý cái HDRI nó, cái preview nó đừng cái tối quá, có nghĩa là cái không gian này sau khi mà HDRI nó lên này, bạn thấy không, nó vẫn còn có thấy được vật thể, thấy được là công trình. Lưu ý cái chỗ này, đặc biệt lưu ý. Thực tế ra cái màu của bầu trời, cái màu cái cường độ của cái ánh sáng của cái bầu trời bạn đều có thể tăng giảm trong cái cường độ của cái Enscape đều được. Nhưng mà ví dụ như bạn chọn cái HDRI nó màu cái không gian bên ngoài nó tối quá như cái này đi, rồi bạn tăng cái cường độ của cái HDRI lên cũng được, không sao cả. Nhưng mà tốt nhất mình khuyên này, đã chọn thì chọn những cái nào mà cái không gian, cái preview của nó, thực tế của nó chưa có tối hẳn như thế này thì mình sử dụng. Thì mình đưa nó về đúng cái gam màu của nó thì nó mới đẹp. Rồi vậy là xong cái HDRI, xong cái đèn trợ sáng, xong cái vật liệu rồi nha. Bây giờ tới đi vào cái setting của cái ánh sáng ban đêm như thế nào. Thì đây là một cái setting mình đưa về mặc định này. Thì tất cả cái đây là mình chưa có làm gì hết. Đầu tiên là mình qua cái mục output, mình chọn cái nó kích thước ảnh. Ở đây là mình render khổ 4K, giống như cái render ban ngày kia thôi, không có gì cả. Cái thứ hai là bạn chọn cho nó cái đường dẫn lưu cái file của mình. Cái thứ ba của nó, cái này thì mấy bạn thì bạn tự chọn, cái này thì mình render rồi cho nên mình không có chọn lại. Cái thứ ba là bạn automatic đặt tên cho nó, tự động đặt tên rồi xong. Bây giờ qua chỉnh 4 cái mục này. Cái mục đầu tiên là mục chính này, bạn kéo cái này lên mắt giùm mình. Cái này bạn đưa về 2 điểm tụ. Cái độ hút cam này nó đang bạn kéo nó về giống như cái render ngồi thấp kia thôi, bạn kéo nó về sao mà cái góc nhìn của bạn hợp là được. Thì mình giữ nguyên cái thông số của cái độ tụ mà bên cái render ngồi thấp ban ngày. Rồi cái exposure này bạn giữ nguyên đi, bạn cứ auto đi, từ từ tính. Còn cái phần outline này thì mình khuyên ban đêm bạn nên đưa nó về không, bạn đừng có để cho nó một giống như cái ban ngày, tại vì ban đêm nó không có đủ ánh sáng đâu. Nếu mà bạn để cái đường nét nhìn lên công trình nó kỳ lắm, nó render ra nó không có đẹp đâu. Cái đó là mình khuyên nha. Còn bạn nào thích để một cứ để, nhưng mà riêng ban đêm chiều tối thì mình để về không, khác cái ban ngày nha các bạn, khác cái ban ngày. Cái một image này thì bạn đưa cái này về không. Không này. Nếu bạn nào mà bố trí cái đèn ban công mà muốn cho cái đèn ban công nó có quần sáng ở chỗ cái đèn thì bạn kéo cái bài lâm này lên 20-30. Ở đây thì mình không có cái đèn ban công, mình không có bố trí đèn ban công đối với công trình này, cho nên cái bài lâm mình kéo về không luôn. Bạn để ý cái chỗ này, ngang lưu ý cái chỗ này. Còn cái mục này là giữ nguyên, chưa can thiệp gì hết. Và cái mục bầu khí quyển này, không khí này, cái này đi về không luôn, cái này đi về không luôn. Rồi mấy cái này giữ nguyên, chưa can thiệp gì. Cái mục sky tiếp theo cuối cùng này, bạn chuyển qua cái HDRI, bạn load cho nó cái HDRI ban đêm mà nãy mình nói ban đêm đây, kéo nó vào. Và lại xíu. Nói chung là làm setting ánh sáng ban đêm nó đơn giản lắm, nó dễ hơn ban ngày rất là nhiều. Mấy bạn cứ sợ là ban đêm khó làm, nhưng mà ban đêm mình đảm bảo luôn, đối với Enscape ban đêm render dễ hơn ban ngày, chắc chắn 100%. Chỉ là nó tốn công cái chỗ là bạn phải cần bố trí thêm đèn thôi, chứ còn lại nếu mà nói về mà đi ánh sáng của ban đêm nó dễ hơn ban ngày. Sau khi mà bạn lót HDRI vào rồi bạn cho nó đồng bộ cái một mặt trời này. Mình nói xíu, đồng bộ rồi này. Sau khi đồng bộ xong cái HDRI của mình này, bạn thấy không? Bạn mở cái preview lên, cái mặt trời của nó là tắt hẳn luôn. Thì bạn kéo cái sinh về không giùm mình. Kéo cái sinh về không vào giùm mình. Một khi mà bạn kéo cái sinh về không cái cường độ mặt trời về không thì bạn kéo luôn cái shadow mịn về không luôn. Mình thì mình kéo về không luôn, không có mặt trời, mình đưa nó về không luôn cho nó mịn. Còn cái Night Sky Brightness này bạn đưa về không cũng được, không đưa cũng được. Mấy cái này giữ mặc định đều được. Rồi
Vậy là cái mục atmosphere này xong nha, không có đụng nữa. Rồi cái mục này là giữ nguyên. Bây giờ qua tới cái mục main này. Ban đêm á, nó không giống như ban ngày. Bạn phải giữ cái auto này, bạn mặc định auto. Bạn phải giữ cái mặc định cái auto này để bạn cân chỉnh giữa cái cường độ HDRI và cường độ của cái mặt trời. Nhưng mà đối với ban đêm á, bạn tắt cái này đi. Chứ bạn cứ auto là tự nhiên là nó cứ sáng hồi ban đêm mà nó trọi sáng hồi, cho nên là ban đêm bạn tắt cái này, bạn giữ cho mình 50%, không can thiệp, không đụng gì hết. Mình nói lại, lock cái này HDRI vào, chuyển cái sinh về 0, chuyển cái độ phơi sáng về 50% mặc định. Rồi xong. Bây giờ nhiệm vụ của mình còn lại này. Nhiệm vụ tiếp theo là gì? Là kéo đưa cái cường độ của cái bầu trời về với đúng với gần giống với cái preview này. Bây giờ mình kéo nè, bạn để ý nè, kéo. Buổi tối ban đêm là chắc chắn phải kéo rồi. Chứ để là cường độ là nó phải sáng rồi. Ban ngày thì thường là mình sẽ tăng cái cường độ cái bầu trời lên, ban đêm thường là mình sẽ kéo xuống. Kéo bao nhiêu là bạn phải coi cái hiển thị bên đây sẽ kéo. Đừng có sáng quá mà đừng có tối quá. Cái này nó hơi sáng quá này. Tầm này là được. Tầm này là được nha các bạn. Mình đưa nó về 750 đi. Rồi. Tầm này là được. Nếu bạn kéo nó 800 thì sao? 800 thì mình thấy nó ấy. Mình đưa nó đừng có sáng quá, đừng có tối quá. Rồi thấy không? Bạn kéo về, bạn đưa nó về cái đó rồi thấy không? Chút nữa cái này á, mình cảm giác là nó hơi sậm màu so với cái này một xíu. Nhưng mà chút nữa bạn bật đèn lên đi thì nó sẽ cân bằng chứ mà. Thực ra cái này bạn để 800 hay là 700 hay là 850 đều được, không sao cả, hay là 700 đều được. Cái con thông số này nó cũng lệch nhau một xíu thôi, chứ nó không phải là tuyệt đối hóa. Cho nên ở đây là mình để 750. Nói chung trong khoảng từ tùy HDRI nha các bạn. Tùy HDRI, miễn sao bạn kéo cái HDRI về nó gần giống với cái preview của bạn này là được. Bạn phải có cái preview này thì bạn mới dễ canh chỉnh cái không gian bên ngoài, tổng thể ánh sáng bên ngoài của cái công trình của mình. Rồi sau khi mà bạn kéo cái HDRI về mình nói lại là phải kéo HDRI về làm sao và nó gần với cái preview mà cái HDRI mà cái nhà sản xuất HDRI người ta cung cấp cho mình. Mình phải canh hai cái này nó phải gần né với nhau thì nó mới đi đúng cái ánh sáng của cái bầu trời đó được. Xong rồi bây giờ nhiệm vụ tiếp theo của mình là bây giờ xoay cái nền trời thôi. Bạn xoay cái nền trời miễn sao mà bạn muốn bạn đã tắt hẳn cái sinh rồi thì bạn xoay cái bầu trời HDRI chỗ nào cũng được. Ở đâu có ánh sáng cái mặt trời đâu mà lo gì. Cho nên bây giờ bạn quay miễn sao bạn chọn cái nền trời mà bạn thấy mà bạn ưng ý cái nền trời. Ví dụ cái này cũng đẹp nè, cái này cũng đẹp. Cái này cũng đẹp, cái này cũng đẹp, hay là cái này cũng đẹp, đều đẹp hết. Cũng đẹp, cái này cũng đẹp. Mình nãy mình thấy cái này đẹp hơn. Cái này cái vùng này nó tối quá. Rồi mình thấy cái chỗ này. Rồi mình thấy cái góc này đẹp rồi, cho này 115 đi. Nó có cái vùng sáng, nó có một chút gợn mây, và nó có một chút vùng tối, cái vùng tối nó không có quá tối, vậy là được. Thì đó là cái cách mình xoay HDRI, miễn sao bạn xoay góc nào cũng được, không còn sinh nữa, cho nên nó không ảnh hưởng gì tới công trình của bạn cả. Cho nên mình mới nói là cái HDRI mà làm ban đêm nó dễ hơn ban ngày nhiều. Nó rất là dễ nhiều. Bạn muốn chọn cái góc, cái bầu trời nào đẹp là bạn chọn thôi. Quan trọng là bạn phải đưa cái không gian của cái bên ngoài của mình này nó về, nó khớp với cái không gian mà cái review mà của cái nhà sản xuất ra HDRI người ta đã cung cấp cho mình. Thì hai cái này nó phải gần với nhau thì khi bạn đi đèn nó mới đẹp. Bạn đừng có cố tình, chứ nghĩa là bạn sử dụng cái HDRI nào nó tối màu, cái không gian bên ngoài nó tối mà bạn tăng sáng cái HDRI để cho công trình mình nó sáng hơn, cái đó cũng được, nhưng mà mình khuyến khích là không nên. Cứ sử dụng cái HDRI nào mà
cái không gian bên ngoài nó còn sáng sủa như thế này, và mình kéo cái thông số của HDRI về, miễn sao hai cái này nó tương tương với nhau là đẹp rồi. Bạn thấy không, nó tương tương với nhau rồi. Cái này là do cái cây, là do cái này là do nó có ánh sáng á, nó còn lọt, nó còn hướng ngược lại á, thì cây nó mới thấy. Còn cái cây của mình là do nghĩa là ánh sáng bầu trời nó, cái mây nó tối, nó hướng, thành ra là nó tối vậy, kệ nó không sao. Nhiều lúc render ban đêm mà nó tối như thế này thì nó lại đẹp. Nhớ là bạn chọn những cái cây nào mà cái khe sáng nó lọt, nó xuyên qua nha các bạn. Như thế này nó vẫn còn những cái khe hở sáng này, nó xuyên qua thì nhìn bài mình nó đẹp hơn. Chứ bạn chọn những cái cây nào mà nó dày lá quá, nhìn nó tối thui cho nên là nó không có đẹp. Theo mình là như vậy. Còn bạn nào thích thì cứ làm cái kiểu mà các bạn có cây nào thì dùng cây đấy cũng được. Rồi, bây giờ là xong cái vấn đề là setting nha, sơ bộ nha, xong hết rồi nha. Độ phơi sáng, HDRI, và cường độ của cái mặt trời xong hết rồi. Cơ bản là như vậy. Rồi bây giờ nhiệm vụ của mình là bố trí đèn. Đầu tiên đối với công trình ngoại thất ban đêm để bố trí đèn thì mình nên bố trí cái đèn bên trong công trình trước. Bên trong công trình trước, bây giờ mình bật lên nè, bật cái đèn bên trong trước này. Rồi, và đợi xíu nó hồi lại. Bên trong của công trình ngoại thất render ban đêm bạn dùng cái đèn trợ sáng nào cũng được, Spear Spot, đèn rectangle hay là đèn light hay là đèn dĩa đều được hết. Nhưng mà để mà đơn giản thì thường mình hay sử dụng là đèn Spear, là đèn hình cầu Cái đèn hình cầu này thông thường là mình đặt nó cách nhau khoảng tầm 1m4 với 1m50. Có nghĩa là cứ 1m4 một cái hay là 1m50 một cái. Thì bạn cứ canh công trình của bạn mà bạn rải thôi. Và lại cái đèn hình cầu này mình nên đặt giữa. Ví dụ như cái tầng này thì mình nên đặt giữa của cái công trình này, cái giữa của cái tầng đấy, và cách nhau 1m50. Cách nhau 1m50 với 1m4 hay là 1m2 cũng được. Thì bạn cách nhau mà càng gần thì bạn giảm cái cường độ ánh sáng của nó xuống. Bạn cách nhau càng xa thì bạn tăng cái cường độ ánh sáng của nó lên. Nhưng mà có một cái lưu ý là gì? Cái đèn Spear này thường khi mình dùng trợ sáng cho bên ngoại thất thì thường là mình tăng cái bán kính của nó lên là 1m hoặc là 0.7. Nói chung là từ khoảng 0.7 tới 1m để cái ánh sáng của mình nó mềm hơn, nó không có gắt. Ánh sáng của mình nó mềm hơn, nó không có gắt. Thì đây là cái lưu ý thôi. Cái lưu ý đa phần mà trợ sáng trong landscape mà ngoại thất ban đêm thường là mình dùng đèn Spear. Đặt cách nhau là 1m4 với 1m50. Cái bán kính của cái đèn Spear này mình đã nói rồi ở trong cái hướng dẫn về video đèn Spear. Để nó mềm hơn thì thường mình tăng cái bán kính của nó lên tầm 0.5, 0.7 hay là 1m, tùy vào cái không gian của bạn. Nó nhỏ, cái không gian bên trong căn phòng của bạn là nó to hay là nó nhỏ. Thường là 0.5, 0.7 hoặc là 1m. Cái màu của cái đèn thì bạn chọn cái màu 4K cũng được, 5K, 6K cũng được, ánh sáng trắng cũng được, hay là ánh sáng vàng cũng được. Ở đây thì mình chọn cái màu của nó là 2K4. Ở đây mình chọn cái màu của nó là 2K4 nha các bạn. Thì bạn chọn cái màu nào là tùy bạn. Cái này thì đâu thể nào cố định đâu. Ví dụ như đối với cái không gian mà một cái HDRI mà nó ám xanh như thế này thì bạn chọn cái màu của cái công trình của mình là màu ngã vàng một xíu, nhưng mà đừng có chọn những cái gam màu nó đỏ quá, giống như là nó thiên về 2K hay là 2K5, 2K hay là 1K thì không nên. Ở đây thì mình chọn cái màu của nó là 2K4. Mình chọn cái màu của nó là 2K4. Để mình bật lại. Rồi, thứ nhất là chọn đèn Spear. Thứ hai nữa là chọn cái cường độ đèn của nó. Bạn tăng cái cường độ đèn của nó. Mình ở đây là do cái không gian mình để mà ánh sáng nó mềm hơn mình tăng cái bán kính của nó lên 1m. Cường độ của mình để 20. Bạn muốn để 20, 30 hay là 10 gì cũng được, tùy bạn. Nó tùy vào cái không gian bên trong của bạn mà bạn kéo, miễn sao mà
Đó, bạn kéo mà miễn sao mà cái không gian bên trong của bạn nó bừng sáng lên là bạn dừng. Cái này thì nó tùy vào cái công trình thôi. Mỗi công trình nó mở khác nhau chứ nó không có giống nhau. Cái con số 20.000 đó là nó không có giống nhau nha các bạn. Thì bạn có tăng từ 1.000 lên 10.000, 20.000, 30.000, bạn thấy cái nào mà ổn thì bạn dừng lại. Rồi ok. Khoảng cách cho những cái đèn là tầm 1,2 tới 1,5 mét. Đừng có để nó sát cửa quá. Đừng có cho nó ánh sáng nó gắt ngoài cửa, có nghĩa là nó đẩy sáng ngoài cửa nó mạnh quá. Theo mình là như vậy. Mình để nên mình thích nó dịu dịu vậy thôi. Rồi, còn cái màu đèn thì bạn nên chọn ví dụ từ 2,5K, 3K, 3K rưỡi. Thì đối với ánh sáng mà vàng xíu. Còn ánh sáng trắng thì bạn cứ chọn 5K, 5K rưỡi. Tùy vào cái HDRI của bạn. Ví dụ như cái HDRI của bạn mà nó ám xanh á, thì bạn chọn cái màu đèn của nó màu vàng. Còn nếu mà cái HDRI của bạn nó ám màu đỏ thì có thể là bạn chọn cái nền màu trắng. Ví dụ thế, cho nên không có một cái con số chuẩn ở chỗ cái này. Cái này thì tùy vào các bạn, tùy vào cái gu của các bạn. Các bạn muốn thể hiện công trình mình cái không gian, cái ánh đèn nó màu gì á, thì bạn thể hiện cái màu đấy. Nó thường nó đi đôi với nó kết hợp với cái HDRI đó bạn. Không phải thì thường nó có nó ánh sáng của công trình bên trong á, thường nó có màu trắng này, màu vàng này, rồi màu đỏ này. Thì tùy bạn chọn cái nào theo cái HDRI của bạn. Bạn muốn nghiên cứu thêm thì bạn có thể xem nhiều cái công trình ngoại thất. Người ta đi ban đêm, người ta phối hợp cái màu đèn bên trong với công trình của mình. Rồi, xong vậy là xong cái đèn bên trong nha. Bây giờ mình tới cái đèn ngoài sân. Mình bật cái đèn ngoài sân lên. Đèn ngoài sân thì mình bố trí cũng cái đèn xì bia luôn. Vài cái đèn xì bia. Mình sử dụng cái đèn cùng một cái loại đèn và cùng một cái tông màu của cái đèn bên trong và trong phòng để mình đặt ngoài sân luôn. Miễn sao mà mình nhìn lên mình thấy nó có chút nó có cây nó có sáng một chút. Cái gốc cây nó có ánh sáng một chút, đừng có để cây nó tối quá. Nó sáng một chút thì nhìn cái bài của mình ấy hơn. Chứ không thôi mấy cây này nó tối thui à. Nhưng mà để nó nhẹ nó dịu thôi nha các bạn. Đừng có để cho ánh sáng nó ngoài sân nó rực. Rồi vậy là xong cái đèn ngoài sân. Hay là đèn ngoài sân bạn sử dụng mấy cái đèn spot á, bạn hắt từ dưới lên, bạn cho nó giống như những cái đèn led nó hắt từ dưới lên cũng được, không sao cả, tùy các bạn thôi. Thường là một bia bên ngoại thất đa phần thường sử dụng 2 cái loại đèn trọi sáng chính, có nghĩa là một bia, 2 là spot, 3 là cái đèn rectangle nếu như mà ở những cái vị trí mà hắt mấy cái khe hình chữ nhật. Rồi bây giờ này mình sẽ bật cái đèn bên ngoài này. Bật cái đèn bên ngoài này. Đèn bên ngoài thì là mình cho nó ánh sáng trắng. Thì mình dùng những cái đèn rectangle nhỏ như thế này mình rải. Nó giống như những cái đèn khe hắt trần ánh sáng trắng. Thì mình muốn cho ánh sáng trắng để nó đối lập với cái ánh sáng vàng bên trong căn nhà một xíu. Chứ nếu mà cái gì cũng vàng hết thì nhìn nó sao. Rồi cái này là mình dùng một dãy đèn rectangle này. Cường độ thì bạn sau khi bạn đưa nó vào thì bạn có tăng giảm cái cường độ 3.000, 4.000, 5.000 gì tùy bạn. Mấy cái này đơn giản bạn tăng miễn sao bạn thấy cái ánh sáng này nó vừa đủ với bạn là bạn dừng thôi. Rồi ở dưới đây mình cũng sử dụng cái dãy đèn rectangle luôn. Dãy đèn rectangle luôn. Bên này cũng vậy, bên này mình cũng sử dụng cái dãy đèn rectangle luôn. Còn cái vị trí này thì mình sử dụng 2 cái đèn IES, đèn spot mình sử dụng 2 cái đèn IES để mình hắt thường là mấy cái hắt ánh sáng mà kiểu như của cái đèn led hắt lên tường ở ngoại thất thì thường là mình sử dụng cái đèn IES mình hắt lên, mình cho ánh sáng trắng luôn, không phải trắng gì nhưng mà cái này chắc cũng tầm khoảng cỡ 4K rưỡi 5K này, 4K rưỡi 5K này. Cho mình không có để nó trắng hoàn toàn. 4K rưỡi 5K rồi bạn để vô cũng không có thấy được nó vàng đâu. Nó hơi ngã màu vàng xíu thôi. Mấy cái này cũng vậy, mấy cái này mình cũng để ánh sáng tầm 4K rưỡi 5K. 4K rưỡi 5K. Mình không có để trắng hoàn toàn đối với những cái đèn nhân tạo này, trừ những cái đèn trợ sáng thôi. Những cái đèn trợ sáng ở trong nội thất thường là mình để màu trắng, màu mặc định của nó. Còn lại những cái đèn mà trợ sáng bên ngoại thất như thế này nè thì thường là mình sẽ chọn những cái màu nó ám vàng một xíu, ví dụ như 5K hoặc là 4K rưỡi. Khi anh bật lên nó không có thấy được cái màu vàng đó đâu. Rồi bây giờ vậy là xong cái ánh đèn của cái công trình của mình chính rồi. Bây giờ bạn phải cần bố trí đèn ở những công trình phụ và cái bao cảnh. Ví dụ như 2 cái nhà này là bạn phải bố trí đèn cho nó lên.
Mình bật cái nó lên. Bạn đợi một xíu. Rồi đó, bạn thấy không? Thấy không? Đó, bên này mình cũng bố trí những cái đèn spear. Bạn rải đèn spear bên trong và bên ngoài, miễn sao mà cái công trình của mấy công trình phía ngoài của bạn này, mấy công trình bao cảnh này nó đừng có tối quá, nhưng mà nó đừng có sáng quá. Nếu nó sáng quá đôi khi nó lấn át cái công trình của chính của mình, lấn át công trình chính của mình. Đó. Bạn bố trí dày ít gì tùy bạn, miễn sao mà bạn thấy không, mình bà rải rất là nhiều nhưng mà bên đây đâu thấy bao nhiêu đâu. Đó. Miễn sao bạn rải mà bạn cảm thấy bên này nó có một chút ánh sáng hắt lên, nhưng mà nó dịu nhẹ thôi, để nó không có lấn át cái công trình của mình. Đó. Bạn lưu ý cái chỗ này. Mình dùng đèn spear cũng được, đèn spot hay đèn rectangle cũng được, tùy bạn. Nhưng mà để nhanh nhất thì mình thường sử dụng cái đèn spear. Và những cái đèn spear này bạn nên chọn, bạn đặt cho nó là những cái component khác, để bạn tăng giảm cái kích thước đèn, cái cường độ đèn này nó không có ảnh hưởng tới cái đèn của mình. Cái đèn chính của mình, công trình chính của mình là một cái component khác, mà cái đèn trợ sáng, đèn spear mà trợ sáng cho những cái công trình bao cảnh là một cái component khác. Để khi mình tăng giảm cái kích thước, tăng giảm cái cường độ cũng như là cái bán kính của cái đèn spear này, nó không, hai cái công trình này chính phụ nó không có bị ảnh hưởng nhau. Chứ còn nếu mà bạn chọn hay là cái này bạn chọn ánh sáng trắng cũng được, tùy bạn. Nếu bạn muốn nó khác biệt thì bạn chọn ánh sáng trắng, còn bạn lười thì bạn chọn ánh sáng vàng giống như cái ánh sáng của cái đèn này cũng được. Nhưng mà mình khuyên là hai cái này là nên là hai cái đèn khác nhau, hai component khác nhau. Đó. Phía ngoài đường thì chỗ cái bụi cỏ này thì mình bố trí hai cái đèn spot để mình cho ánh sáng nó chiếu sơ nhẹ vào cái bụi cỏ này, để nhìn cái công trình của mình nó thực hơn. Ánh sáng của nó cái cỏ này nó không có quá tối. Thì nếu mà bạn bố trí đường xong xuôi, bạn có thể dùng những cái đèn spot bên phía bên đường này, bạn vẽ giống như là những cái trụ đèn có những cái ánh sáng hắt xuống đường nhìn cho công trình nó ấy hơn. Nhưng mà đừng có cho nó sáng mạnh quá. Nó sáng mạnh quá thì nó sẽ lấn cái công trình của mình. Bạn cho nó ánh sáng nó dịu dịu nhẹ thôi. Cái mục đích cuối cùng vẫn là gì? Tôn cái công trình của mình lên. Những cái ánh sáng mà trợ sáng của cái bao cảnh nó phải nhẹ, dịu và nó mờ mờ ảo ảo, để công trình chính của mình nó tôn lên. Rồi, vậy nha. Thì mình nói cho các bạn về cái cách mà trình tự mà chúng ta đặt cái đèn trong ngoại thất. Đó, trong ngoại thất dùng chủ yếu là đèn spear, spot và đèn rectangle. Còn đặt như thế nào, trình tự từng cái như thế nào thì mình đã chia sẻ rồi. Rồi sau khi mà bạn đi ánh sáng sơ bộ xong, bạn đặt đèn xong, bạn chỉnh các cường độ đèn này kia xong, bạn thấy nó đủ rồi, xong rồi, thì bây giờ bạn mở lại cái bảng setting lên. Đó, cái bảng này xong, bảng này cũng xong, bảng này cũng xong rồi. Đó, bạn quay cái hướng của cái HDRI ok, bạn chọn chuẩn rồi, bảng này cũng xong rồi. Đó, bạn kéo cái này về không cũng được, tại vì cái này đối với cái HD, cái bầu trời mặc định mới ảnh hưởng, chứ mình thì không ảnh hưởng. Còn cái này thì một là bạn tăng lên thì ánh sáng của tất cả những cái đèn trợ sáng nó đều tăng lên luôn, tất cả những cái nào cái đèn trợ sáng, đèn nhân tạo là nó tăng lên hết. Nhưng mà mình thì thường mình để mặc định thôi, tăng hay giảm thì mình tăng ở trong từng cái đèn của mình để dễ quản lý hơn. Rồi còn cái ánh sáng của những cái khu vực mà tối này, cái này trong nội thất những khu vực thiếu sáng thôi, còn ngoại thất thì bạn giữ mặc định luôn. Rồi còn qua tới cái này nè, cái này thì nhiệt độ màu thì mình giữ nguyên. Còn quên, cái này là cái độ rực của cái màu thì bạn giữ nguyên. Mình ít có đụng tới cái này lắm. Đó. Nếu mà muốn can thiệp thì thường mình can thiệp vật liệu thôi, có nghĩa là mình vô vật liệu mình chỉnh. Đó. Cái nào thì chỉnh cái đấy, chứ mình không có can thiệp cái màu sắc của tổng thể của cái bài. Cái thứ hai là cái nhiệt độ màu. Đối với những cái công trình mà ám xanh thì bạn nên tăng một xíu. Đó, bạn nên tăng một xíu cho nó ám xanh. Ở đây mình tăng lên 7.000 cho nó ám xanh. Đó, công trình của mình nó ám xanh một xíu. Đối với những cái HDRI mà nó ám xanh thì bạn nên tăng cho nó một xíu. Còn đối với những cái HDRI mà nó ám hồng hồng như thế này đó, thì bạn nên giảm nó một xíu để cho nó ám cái màu vàng xuống một xíu, tùy bạn. Nhưng mà thường cái HDRI mà nó ám xanh như cái nền trời này, như cái review thì mình sẽ tăng cho nó một xíu. Còn hai cái này, cái highlight trong cái nội thất mà trong cái ngoại thất mà ban đêm thường bạn tăng lên một xíu. Tăng lên một xíu.
Tại vì ban đêm á, thường là nó sẽ thiếu sáng, cho nên mình thường sẽ tăng lên. Để những cái chỗ sáng này rực lên xíu, những cái bức tường của mình nó rực lên xíu đó, nó có cái độ chuyển màu á. Cái độ chuyển màu là tối sáng nè. Còn cái mà cái vùng tối á, bạn phải giảm cái vùng tối. Bạn phải giảm cái vùng tối để cho những cái chỗ mà những cái vật liệu mà màu đen, ví dụ như thân cây này nó không có quá tối, hoặc là những cái tán cây này nó không có quá tối. Bạn cứ tăng lên tầm 40-50 cho mình. Bạn cứ giảm tầm 40-50 cho mình. Bạn cứ giảm tầm 40-50 đi, không sao cả. Ban đêm mà, chứ không thôi là ví dụ như nền đường này nền đường này bạn không có giảm thì nhìn nó rất là tối. Nếu bạn muốn để cho những cái vật liệu của mình nó không có bị chết màu. Rồi xong, vậy thôi. Ban đêm setting là chỉ có đơn giản vậy. 3 cái thông số là HDRI này, những cái thông số này là phụ. Thì cách làm như thế nào á, ví dụ ban ngày như thế nào, ban đêm như thế nào thì mình chia sẻ rồi. Còn bạn mình vẫn quan tâm 3 cái chính. Một là cái cường độ HDRI, hai là cái cường độ của cái mặt trời, ba là cái độ phơi sáng. Thì mình nói lại một lần nữa là 3 cái thông số này. Quan trọng nhất là 3 cái thông số này. Đối với mà render ngoại thất ban đêm á, thì cái độ phơi sáng này bạn giữ mặc định tắt cái auto đi. Một, về cái cường độ của cái mặt trời trong render mà ngoại thất mà ban đêm nếu như cái HDRI của bạn không có cái mặt trời nó tắt hẳn thì bạn kéo về không luôn. Mà bạn kéo cái này về không thì tốt nhất là bạn kéo cái shadow này về không luôn. Còn lại chỉ có một cái thông số nó ảnh hưởng tới cái ánh sáng của cả cái công trình ngoại thất render ban đêm, đó là cái cường độ của cái HDRI. Nó là cái thông số này. Thường là bạn kéo, chắc chắn cái này phải giảm rồi. Bạn giảm như thế nào tới cái mức nào thì bạn phải canh so với cái review của mình. Phải không? Hồi nãy khi mà bạn chưa mở đèn thì toàn bộ công trình mình cảm thấy là nó sẽ tối hơn cái ảnh review này. Nhưng mà khi mà mình bỏ đèn vào, bạn thấy không? Mà mình bỏ đèn xong và mình giảm cái thông số mà cái shadow xuống cái vùng tối xuống có nghĩa là tăng cái vùng tối lên cho nó sáng hơn, thì bạn thấy không? Bây giờ nó sáng hơn cả những cái review này. Cho nên bạn đừng có ngại. Khi mà bạn chưa bố trí đèn thì bạn cứ kéo cái HDRI của mình kéo cái HDRI của mình nó sáng hơn cái review một xíu. Ở đây là mình kéo về 75, kéo như thế nào, canh như thế nào thì ban đầu mình chỉnh cho bạn thấy đó. Rồi render ban đêm thì chỉ có vậy, nó rất là đơn giản hơn ban ngày rất là nhiều. Nó chỉ có một cái thông số cường độ của HDRI, cường độ của bầu trời nó ảnh hưởng tới cái ánh sáng tổng thể, cho nên là nó cực kỳ dễ làm hơn cái ban ngày. Bạn nào chưa làm, bạn cứ nghĩ rằng ban đêm nó có hơn, nhưng mà mình chắc chắn một điều rằng 100% rằng là ban đêm dễ làm hơn ban ngày nha các bạn. Ban ngày bạn phải cân bằng 3 cái thông số: phơi sáng, cường độ của sinh, cường độ của bầu trời. Nó rất là cực và rất là mệt. Còn ban đêm bạn chỉ cần là cân chỉnh một cái thông số, cái cường độ HDRI thôi, còn là 2 thông số kia không quan tâm. Quan trọng thứ hai nữa, nó mệt hơn cái làm ban ngày, chỉ mệt hơn một cái, đó là bạn phải đặt thêm đèn trọi sáng. Mà cái này bạn chỉ cần làm một cái công trình thôi, bạn lưu những cái đèn trọi sáng. Mình có chia sẻ cho bạn cái bộ đèn mà trọi sáng spot rồi đó, ở trên những cái video trước bạn quay lại bạn xem. Mình có chia sẻ những cái file đèn ở trên đó, bạn lấy về, khi nào mà cần dùng bạn cứ đưa vào bạn dùng thôi. Còn bạn muốn cái tông màu đèn của công trình mình là màu trắng hay là màu vàng hay là màu đỏ gì tùy bạn, thì cứ canh theo cái HDRI của mình thôi. Tùy HDRI mà mình chọn cái đèn của không gian của công trình mình, miễn sao nó đẹp là được. Thì sau khi mà render xong như thế này là bạn render đẹp rồi. Bạn nhắc bạn render cái bậc đảm bảo cho bạn đẹp, như thế này bạn render là sẽ đẹp. Ban đêm mình làm là nó dễ làm hơn ban ngày, cho nên thường là mình ít có làm ban đêm lắm. Mình thích làm ban ngày hơn, thì ban đêm nó đâu có gì đâu làm. Làm ban đêm thì rõ ràng đẹp hơn ban ngày. Ví dụ đây này, cái công trình mình đã render ban đêm mà đẹp lung linh, phải không? Cực kỳ đẹp luôn, đẹp lung linh. Như này là đủ là đủ lụm rồi. Cái này là đủ để mà mình nghĩ là cái này là đủ để mà trình diễn cho khách hàng rồi. Cho nên các bạn nào thích làm ban đêm thì đúng cái cách mình hướng dẫn, cứ vậy mà làm thôi, đơn giản, nhanh, gọn lẹ. Rồi
buổi hướng dẫn render ban đêm của Enscape 4.1. Cái đây là cái HDRI đầu tiên mà ban đêm mình sẽ hướng dẫn các bạn. Mình hướng dẫn các bạn, nhưng mà cái quy trình á, mà đi sáng với mà đặt đèn như thế nào thì mình hướng dẫn xong xuôi rồi. Các bạn cứ đúng cái quy trình để các bạn làm thôi. Bạn chỉ lưu ý là cái vật liệu á, nhớ là vật liệu khi mà render ban đêm á, có một số cái vật liệu á mà cái nó tối quá thì bắt buộc bạn phải tăng sáng nó lên, đừng có để cho nó tối, mất đi cả cái map hiển thị của nó, là cái điều đó là điều nên tránh và không nên. Rồi, buổi hướng dẫn về render ban đêm ngoại thất đầu tiên đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy video chia sẻ những cái kiến thức bổ ích, có ích cho bạn thì hãy đăng ký kênh cũng như là like, share, chia sẻ kênh giùm mình. Rồi, cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn làm những công trình ban đêm render đẹp.